chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình rang đậu phộng tỏi ớt cho gia đình thưởng thức, nhân tiện chia sẻ cách làm của mình luôn nè. Với bí quyết nhỏ này, tuy đơn giản nhưng thành phẩm ngon ơi là ngon. Đậu khô ráo giòn rất lâu nếu bảo quản đúng cách. Hạt đậu không bao giờ bị dính vào nhau. Ngoài làm cho gia đình thưởng thức, bạn hoàn toàn có thể dùng công thức này để làm bán kinh doanh nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để làm đậu phộng rang tỏi đó thì mình dùng nhiều tỏi một chút mới ngon nha các bạn. Mình dùng ở đây là 50g tỏi đã được bóc vỏ. Mình xắt ra và mình băm nhuyễn ha. Thêm 8 trái ớt nhỏ nữa. Lấy hạt ra cho đỡ cay rồi mình cũng băm nhỏ ra luôn. Lượng ớt thì tùy thích nha các bạn. Bây giờ mình phi tỏi trước nha. Cho vào chảo khoảng nửa chén dầu. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi nè. Để lửa vừa ha các bạn. Khi tỏi săn mặt thì mình hạ lửa nhỏ xuống một chút và mình cho ớt vào. Đảo cho ớt săn lại là được. Rồi mình đổ tỏi ớt ra rây cho ráo dầu. Trước khi rang đậu, mình pha sẵn nước sốt gồm có 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm. Trộn đều lên cho tan đường hết các bạn. Còn đậu phộng các bạn nên chọn mua đậu phộng to hạt một chút, thành phẩm nhìn sẽ đẹp mắt hơn. Mình mua đậu phộng này ở chợ Việt Nam nè, cũng rất là chắc và đều hạt như thế này. Cho vào chảo khoảng nửa muỗng canh dầu tỏi phi lúc nãy đó. Dầu nóng thì các bạn cho đậu vào rang với mức lửa vừa trong 2 phút. Khi nào chảo đủ độ nóng thì các bạn hạ lửa nhỏ và mình rang đều tay. Như vậy đậu sẽ chín từ từ, vàng đều và rất là giòn. Mình rang khoảng từ 25 đến 30 phút nha. Đậu bây giờ vàng như vậy là được rồi nè các bạn. Lúc này mình cho vào 1 muỗng canh bột chiên giòn. Các bạn có thể dùng bột mì hoặc là bột bắp cũng được nha. Mình rây đều bột vào đậu và mình trộn cho bột áo đều vào hạt đậu. Bột sẽ có chức năng hút ẩm, giúp cho đậu khô ráo và không bị chảy nước khi bảo quản lâu, đồng thời tạo thêm độ giòn cho lớp vỏ ngoài. Mình rang khoảng 2 phút cho bột đủ chín và khô ráo ha. Sau đó thì mình chan sốt nước mắm đường vào chảo. Trộn đều tay cho sốt áo đều vào đậu. Và mình tiếp tục cho tỏi ớt đã phi lúc nãy vào luôn. Đảo đều cho tỏi ớt nó áo đều vào hạt đậu. Và mình đảo cho đến khi các bạn thấy hạt đậu nó ráo lại là được. Rồi mình tắt bếp. Các bạn vẫn đảo thêm chút nữa cho đậu nguội bớt ha. Rồi mình cho ra tràn tre này, dàn ra cho thoáng để đậu nó nhanh nguội nha. Khi đậu còn nóng đó, các bạn thấy đậu hơi dính. Mình dùng tay bóp nhẹ cho đậu rời ra. Khi nguội hẳn đậu sẽ khô ráo và không bị dính vào nhau nữa. Các bạn yên tâm nhé. Chờ nguội hẳn thì các bạn cho vào hũ đựng, bảo quản được 2 tháng ở nhiệt độ phòng. Nếu để trong ngăn mát tủ lạnh, bảo quản được trên 3 tháng đó các bạn.
Đậu phộng rang tỏi, giòn rụm, thơm mùi tỏi, vị mặn mặn, ngọt ngọt, cay nhẹ của ớt nữa rất là hấp dẫn luôn. Dùng để ăn kèm trong bữa cơm hàng ngày, nhâm nhi với bia thì rất là bắt luôn. Món này dễ duyên lắm nha. Chúc các bạn thành công. Nếu thích cách chia sẻ cho mình một like, nhớ bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.